bạn thân mến, kênh YouTube Bông Sen Yêu Thương đã ra mắt series Yêu Thương Chữa Lành đến nay được hơn 10 kỳ và chúng tôi vẫn tiếp tục phát sóng các tập mới hàng tuần. Series này có nội dung ghi lại những câu chuyện thật, con người thật đã vượt qua những căn bệnh nan y bằng một phương pháp chữa trị đặc biệt mà y học thế giới chưa từng biết tới. Chúng tôi thực hiện series này với mục đích mang lại cho thế giới một góc nhìn mới về bệnh tật và phương pháp trị bệnh tận gốc với thông điệp chuyển tâm khỏi bệnh. Trong xuyên suốt các video, có một nhân vật được các bệnh nhân trìu mến nhắc đến với tên gọi là thầy. Con người đáng kính với lòng nhân ái, bằng phương pháp chữa trị đặc biệt, không hề sử dụng thuốc, không tiếp xúc, không cầu cúng và hoàn toàn miễn phí. Để hiểu thêm về phương pháp chữa bệnh mới mẻ và hiệu quả này, những người thực hiện Bông Sen Yêu Thương tiếp tục cho ra mắt series Không Có Gì Thần Bí Cả, nhằm đem đến cho các bạn những bài học quý giá thông qua các đoạn ghi âm và cuộc nói chuyện với thầy, nhằm cởi giải những băn khoăn mà có lẽ chắc rằng ai xem qua những video của chúng tôi cũng sẽ đều có. Không Có Gì Thần Bí Cả là series mới mang đến cho bạn chìa khóa mở cánh cửa kỳ diệu, giúp cho bạn thay đổi hoàn toàn nhận thức về thế giới quan, vũ trụ quan và thế giới phi vật chất xung quanh chúng ta. Đặc biệt, trong phương pháp chữa bệnh này, sự thay đổi của bản thân sẽ có tác động như thế nào đối với quá trình hồi phục của người bệnh, cũng như nó sẽ tác động ra sao đối với đời sống xã hội con người nói riêng và vô tận vũ trụ nói chung. Xin mời các bạn cùng đón xem. Thầy không phải là bác sĩ bệnh viện. Thầy chỉ là người chữa bệnh về tâm linh mà mình xử lý các vấn đề phi vật chất được xâm nhập con người thôi. Y học hiện đại có gì đấy thiếu. Mình không phủ nhận cái việc chữa bệnh của việc nhưng mà có gì đấy thiếu. Nó thầy nói ví dụ thế này, cái con bé mà ở đây mà phải chữa cho nó bị tự kỷ á, thì khi nó khỏi xong rồi thì bố nó mang đến bệnh viện chữa thì nó nảy sinh vấn đề là gì? Hỏng thận, hỏng tim. Thì nguyên nhân của nó, cái vấn đề đó là do uống thuốc đó. Thế thì nếu nhìn ngược lại theo cách chữa như vậy thì y học hiện đại có cái gì đấy nó không đúng. Mình không phủ nhận việc chữa bệnh, nhưng mà nếu mà để như thế thì các cháu mà được chữa như vậy thì ta không chữa còn hơn, đúng không? Bây giờ chữa được họ được cái hệ thống thần kinh rồi, không bị còi động kinh nữa, nhưng mà thận gan mà thận với tim mà hỏng thì chữa làm gì? Thế thì theo góc nhìn của thầy thì cách chữa như vậy của y học hiện đại có cái gì đấy nó không đúng, vẫn thiếu. Thế bây giờ cô trải nghiệm nhiều cái việc của chữa ở đây của thầy, với cô cũng là người đi chữa, thì chúng ta tập trung chữa cái chỗ đau mà không liên quan đến các vấn đề khác bằng cách phi vật chất. Và mình nhìn thấy cái tác nhân gây ra tổn thương của con người ấy, ở các cái bộ phận như vậy vì họ nằm ở đấy, nó gây tổn thương các cái bộ phận ấy thôi. Cái cách mà chúng ta xử lý là rất đơn giản, là gì? Chúng ta dùng sức mạnh của mình đưa ra khỏi cơ thể sống của con người. Vì để về đạo lý là gì? Những thứ đó không được phép tồn tại đấy. Pháp luật mà, đúng không? Quá trình phát triển của loài người theo thầy hiểu thì từng bước chúng ta thay đổi dần dần. Chứ ngày xưa thì các vấn đề về y học hiện đại thì chúng ta không có để xử lý. Thì hiểu về nó thì không có mấy. Cái thứ hai nữa là công cụ để xử lý nó không có. Như dao mổ rồi thiết bị soi chiếu chẳng hạn đấy. Bây giờ nó còn mổ theo kiểu gì? Mổ soi ấy. Chưa là càng ngày nó càng tiến bộ. Nhưng mà nhìn ngược lại trong quá trình chữa, đối với chúng ta khi mà chữa đứa bé thì thầy này sinh ra hiểu ra một vấn đề là nó vẫn thiếu. Vì sao? Vì khỏi về thần kinh rồi thì lại hỏng về gan thận. Có thấy chưa? Mà nguyên nhân của nó chính là việc uống thuốc nhiều thôi. Hỏng cả thận, hỏng tim luôn ấy. Kết luận của nó là gì? Do uống thuốc thôi. Chưa kể dạ dày nhé. Coi như hỏng hết các cơ quan khác được cái thần kinh. Nên làm như thế thì nó có cái gì đấy nó không đúng. Dạ dày hỏng không? Đấy, tác dụng chữa bệnh chỉ có, nhưng hỏng cái dạ dày thì không được đâu. Rồi là hỏng cả thận chứ không? Vì nó không thải được. Hỏng nó liên quan đến cả tim. Tức là có cái gì đó làm chúng ta không chấp nhận được cái điều đó. Vì vậy mà chúng ta phải thay đổi. Mà quá trình tiến bộ của loài người thì nó dẫn đến cái việc thay đổi như vậy. Càng ngày nó càng thay đổi thì chúng ta mới có thể đáp ứng nhu cầu về chữa bệnh được. Có hiểu đó chưa? Đó là vấn đề tất yếu thôi.
có điều mình thay đổi như thế nào mà ai thay đổi. Nhưng mà chờ một cái kiểu như chúng ta tuân thủ những vấn đề quy luật ấy thì thiệt hại về con người rất lớn. Thì bây giờ giả sử 70% hiện nay đấy là không biết nguyên nhân chữa bệnh, mà chúng ta cứ ngồi nhìn thì tương lai gần nó 78-90% thì coi như chúng ta không có chuyện chữa bệnh nữa, mà bị bệnh là chờ chết thôi, còn chờ sự may rủi thôi, đúng không? Thế thì chúng ta thay đổi chứ. Thì cách sự thay đổi mà chữa bệnh như vậy đó chính là chúng ta đang làm. Cô chữa mà, cái đó rất rõ đúng không? Thế thì cách mà chúng ta muốn bắt mọi người hiểu ra mà phải thay đổi đó chính là việc làm của cô. Cái hiệu quả của cô nó có thật mà. Cái thứ hai là gì? Không tác dụng phụ. Cái thứ ba là không động chạm gì đến ai, không có sờ vào gan thận nữa. Các cơ quan khác không bị nữa. Và đặc biệt là gì? Cái tác nhân phi vật chất đấy không còn. Chứ chữa bình thường cái kia bằng cách vật chất kia thì tác nhân vẫn còn mà. Vì nó phi vật chất biết làm sao được. Nó giống như ung thư ấy. Mình chữa bằng vật chất thì cái u có thể hết chỗ này nó lại đi căn sang chỗ khác, vì nó sẽ nhảy sang chỗ khác. Nhưng cách mà chúng ta làm như thế thì cái thứ ấy không có chuyện nhảy mà mình bắt mình xử lý thôi. Mà đặc biệt là nó không dùng đến cái gì xạ trị, không hóa chất, không làm tổn thương cái khác. Cái kiểu chữa ung thư ở đây là gì? Mình tiêu diệt cả tế bào ung thư lẫn tế bào không ung thư. Cái đó rất là thiệt hại và làm tổn thương tại chỗ luôn. Bây giờ mình chữa theo kiểu cách của mình thì nó không tổn thương mà nó còn hồi sinh lại được. Con hiểu chưa? Vấn đề nó ở chỗ đó. Như vậy muốn hay không muốn thì chúng ta phải định hướng lại cái việc chữa bệnh như vậy, thì chúng ta phải chứng minh rõ cái điều đó. Và hiện nay trên thế giới là không có đâu. Vì sao? Họ có chữa bệnh bằng cách phi vật chất, nhưng ở cái tình trạng là gì? Không phải bản thân họ mà họ nhờ. Cái đó sai rồi. Nhờ tha lực bên ngoài. Tha lực thì nó chỉ có ở mức độ như vậy. Nó ở cái tầng cấp ấy thôi. Nhưng vượt qua cái là hỏng luôn. Nhưng con người chúng ta là luôn luôn thay đổi, luôn luôn tiến bộ, luôn luôn vươn lên. Thì chúng ta sẽ có xử lý ở tất cả các tầng cấp khác nhau. Cái nào chưa đúng, chưa đủ khả năng thì chúng ta tiếp tục thu nhận thông tin để chúng ta đưa ra phương án tốt hơn nữa. Con hiểu nha? Đó là sự tiến bộ mà. Đó là mầm mống, đó là biểu hiện của sự tiến bộ. Còn chữa infect chúng ta bây giờ là gì? Nó mang cái gì yếu tố không phải, đúng không? Thế theo con hiểu thầy là gì? Con phải chữa thật nhiều. Tất cả các bệnh chúng ta đều trải nghiệm hết và mang lại kết quả rõ ràng, thì muốn hay không muốn họ phải chấp nhận cái đó. Nhưng mà để làm việc đó thì lại là một việc rất là khó. Vậy thầy Bí nói với các cô chú trước đây là gì? Nơi này sẽ là nơi đào tạo tất cả các nhà ngoại cảm có khả năng chữa bệnh cho cả thế giới. Thì nhu cầu đó là nhu cầu không phải một quốc gia nữa mà tất cả. Đấy, thì thầy mới nói là nơi này sẽ là nơi đào tạo như vậy. Con hiểu chưa? Vì để tiếp nhận khả năng sức mạnh thì đây chính là nơi tốt nhất để họ tiếp nhận. Họ ngồi thiền cũng nhận tốt mà. Người bình thường đến trẻ con đến đây còn khỏi bệnh như nhờ cái sức mạnh ở đây, mà không có thiền thống gì cả. Nên họ là những nhà ngoại cảm, cái khả năng nền tảng họ có sẵn rồi. Họ chỉ tiếp nhận sức mạnh và cách chữa thôi. Đấy. Hay nữa là gì? Nếu còn đời sống có thể chúng ta khai mở cho họ khả năng tầm nhìn. Tầm nhìn là gì? Nếu được, mình muốn nhìn được thì phải có việc. Ví dụ nhìn được để chơi thì không có, toàn ma quỷ thôi. Nhìn được chúng ta phải nhìn được, ta nhìn cái gì và làm được không? Chữa được bệnh thì phải nhìn được. Có thể chúng ta đào tạo họ, hay mở cho họ những khả năng nhìn thấy bệnh, thì chúng ta mới có thể chữa được. Và theo quan điểm của thầy là gì? Trong tương lai gần chúng ta sẽ tiến tới cách như vậy. Trong lịch sử của người ta có việc chữa bệnh đó, nhưng cách chữa của người ta nó theo kiểu là nhờ tha lực bên ngoài. Đấy. Mà biểu hiện rõ nhất là cúng. Giờ tiếng Trang này gặp đứa cao hơn để mà bằng gì tắt điện. Các bạn vừa lắng nghe những lời khuyến cáo từ thầy về việc không nên nhờ vào tha lực thông qua việc cầu cúng để chữa bệnh.
cũng như các lo ngại về hệ quả chưa khắc phục được của các phương pháp điều trị bệnh thông thường hiện nay. Thông qua câu chuyện lần này, chúng tôi mong muốn đem đến cho các bạn một góc nhìn mới về bệnh tật khi chẳng may chúng ta phải đối mặt trong cuộc sống. Và bây giờ, xin mời các bạn cùng tham gia thảo luận với chúng tôi ở bên dưới video này. Và bạn cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ khi các series của chúng tôi có tập mới nhé. Nếu thấy hữu ích, bạn hãy cùng với chúng tôi chia sẻ video này đến nhiều người hơn.